bóng rồi đi thôi, xong rồi đến lúc con có xem giờ gì rằng này chưa. Này, tí nữa con cho vào để cho bác. Để bác vặt mấy cái quả đằng này. Này, tí nữa con cầm cho vào rổ. Rổ đâu rồi? Cho đây để tí nữa còn nhặt túi bóng. Những quả nào mà mình bóc rồi thì thôi, còn những quả chưa bóc mình bỏ túi bóng ra. Cho cẩn thận nó không giật con ạ, để nhẹ thôi. Đi ra hái tiếp đi cho nó đủ. Chọn quả to con hái nhá, to chín con hái nhá. Mun đi ra đây cho nó đỡ nắng. Mun. Bác Kiều ơi, được nhiều lắm rồi ấy. Mun đi ra đây, được chưa con? Để nhặt. Túi bóng này đi thôi, xong rồi đến lúc con để cái túi xốp lại. Đấy, để cho nó đỡ bị dập quả nhé. Thấy chưa? Đấy, cái nào có kiến con rút. Cái quả nào có kiến mới có bụi nó con phải rũ đi, nhìn cho Quả nó này đẹp. to quá lứt rồi. Cái xốp nào rách mà bẩn thì con bỏ đi, còn cái xốp nào nó để được thì để, còn cái xốp kia thì mình lại bỏ ra, mình bỏ bóc phần quả nhá. Cái xốp hồng này. Đây rồi. Để con cho này vào đây, con cứ bóc đi. Bác xếp vào gùi nhá. Cái nên nào ấy thì con cho vào nhé. Cái nào nó rách thì bỏ đi, còn cái nào mà nó lành thì để nguyên. Con bóc cái lưới nào nó lành thì để nhá, còn cái rách thì bỏ đi. Đây ạ, đã bắt đầu rơi quả to rồi. Con nhặt nó cho vào cái rổ ấy. Bác Kiều quả này vừa bị bung ra rồi. Bung ra thì thôi. Nếu mà cái lưới của nó rách thì thôi cứ để cả ấy quả được. Cái toàn dùng năng này để cắn ổi thôi. Nghe hả? Cái roi của anh ngon thế. Quả to mà đúng không? Roi quả to. Con đeo nhá. Có cái chưa bóc đây. Có cái chưa bóc đây.
này chặn tiền rồi. Có xét ra đi, xét ra đấy nha. Không biết cái nào đấy. Vẫn gửi không? Gửi mua này không có. Không có. Đấy là bánh nhở. Sao? Hả? Đây. Quả. Không thấy được nó. Đâu chặt tay. Tay thì ôm mua đi. Mua 2 hộp kem. Kem gì bà ơi? Mua đâu? Đi mua vào cả một cái. Kiểu mùa nóng là nó. Ôi này quả bé mà giòn ngon ấy. Không ăn nổi nó. Thế là bao nhiêu tiền? Lấy chai nước mắm đi nhá. 18 một chai. Vâng. Phải có bánh này đẹp đấy nhỉ. Nhưng mà phải ngoái cỡ. 28 33 này. 18 12 8 chứ. 33 này. 33 là 7. Đấy. Cảm ơn nhá. Lần sau con cắt quả lại mang ra bà. Cây à? 3 cây. 4 rồi. Con đứng lên đi con. Để đây. Ở đây để ngồi đây nhá, để bác đi chặt ít cỏ dê nhá, cỏ cá nữa. Xong là tí rồi về nhá. Đắng. Thế đây để bác cho cá ăn đã. Nóng quá. Nghỉ tí xong mà để bác cho cá ăn, cho dê ăn nhá. Tụi ngồi kia tắm rửa. Vào lấy quả ổi ăn nhá. Ổi bác để trong như rồi. Nóng quá. Con lấy ổi lấy nước ăn đi xong rồi. Con này cuốc để câu cá à? Vâng ạ.
ơi, đi vào đây không nắng nhé con nhá. Làm gì đấy? Con nghịch cái gì đấy hả Tú? Tú đi ra đây đi con. Ui dồi ôi, nghịch cái đất bẩn hết rồi thế kia. Đi đây để tí. Long nha. Ngồi đấy cho nó mát. Cứ đi ra nghịch nước. Này ra đây nè. Con thả đều rồi nhá. Con còn lấy chân đá đất rồi nhá. Lấp luôn đi. Lấy chân đá luôn lấp đất đi con ạ. Sắp xong rồi, sắp được về rồi. Cố lên, sắp xong rồi con. Đi về mưa. Con thả đều đều ra nhá, đừng cho hốc. Tí nữa ấy rồi về. Trồng nốt một tí nữa xong rồi về. Con cho đỡ nóng. Nóng không? Tao mưa. Nhanh không sắp mưa rồi. Trồng mới rồi về con. Đi con đi. Ra này để chặt ít cỏ cho dê nữa con ạ. Moon đâu rồi? Moon đi. Đi về Moon. Moon. Chạy nhanh nhanh. Đi nhanh lên không mưa nha. Moon chạy nhanh không là mưa nhá. Cho Moon ướt nhỉ. Các cháu mình đi trước cho Moon ướt nhá. Đấy, như kiểu có tổ chim ấy. Đi Tú này, đi cầm đồ đi về đi. Đi cẩn thận ông ngã nhá. Nhanh lên